giá vàng trong nước duy trì ổn định ở ngưỡng cao, dù thị trường thế giới điều chỉnh giảm về mốc 4.596 USD ounce. Hoạt động chốt lời và tín hiệu hạ nhiệt căng thẳng địa chính chỉ là nguyên nhân chính khiến kim loại quý sụt giảm trong phiên cuối tuần. Thị trường vàng trong nước phiên sáng nay, ngày 17 tháng 1, ghi nhận trạng thái đi ngang tại hầu hết các thương hiệu lớn, trong khi giá vàng miếng duy trì ở vùng 162,8 triệu đồng một lượng. Giá vàng thế giới đã lùi sâu khỏi mức đỉnh lịch sử do áp lực chốt lời từ các nhà đầu tư và những tín hiệu tích cực từ bối cảnh địa chính trị quốc tế. Tại thị trường nội địa, giá vàng miếng của các đơn vị kinh doanh lớn như Doji, SJC, P&J và Bảo Tín Minh Châu đồng loạt niêm yết ở mức 160,8 triệu đồng một lượng mua vào và 162,8 triệu đồng một lượng bán ra. Mức giá này không thay đổi so với cùng thời điểm sáng qua, cho thấy tâm lý thận trọng của thị trường trước các biến động quốc tế. Phân khúc vàng nhẫn cũng ghi nhận diễn biến tương tự khi hầu hết các thương hiệu giữ nguyên biểu giá. Cụ thể, vàng nhẫn SJC được giao dịch ở mức 157,2 đến 159,7 triệu đồng một lượng. Nhóm Doji, Phú Quý và P&J cùng niêm yết mức 158 triệu đồng một lượng mua vào và 161 triệu đồng một lượng bán ra. Riêng vàng nhẫn Bảo Tín Minh Châu duy trì mức giá cao trên sàn giao dịch quốc tế, giá vàng giao ngay hiện đứng quanh ngưỡng 4.596 USD ounce. Sau khi thiết lập kỷ lục mọi thời đại ở mức 4.642,72 USD ounce vào giữa tuần, kim loại quý đã quay đầu giảm hơn 1% trong phiên cuối tuần. Theo tỷ giá Vietcombank, giá vàng thế giới tương đương khoảng 146,2 triệu đồng một lượng, chưa tính thuế, phí. Như vậy, khoảng cách giữa giá vàng trong nước và thế giới vẫn duy trì ở mức cao, khoảng 16,6 triệu đồng một lượng. Nguyên nhân của đợt sụt giảm này được giới phân tích nhận định là do hoạt động chốt lời sau chuỗi ngày tăng nóng. Bên cạnh đó, căng thẳng tại khu vực Trung Đông có dấu hiệu hạ nhiệt khi các cuộc biểu tình tại Iran lắng xuống. Sự tham gia của Tổng thống Nga Vladimir Putin trong vai trò trung gian hòa giải và thái độ quan sát của Tổng thống Mỹ Donald Trump đã làm giảm bớt nhu cầu trú ẩn an toàn vào vàng trong ngắn hạn. Ao hơn, dao động quanh 159,8 đến 162,8 triệu đồng một lượng. Mặc dù điều chỉnh giảm, giá vàng vẫn ghi nhận tuần tăng thứ hai liên tiếp với mức tăng tổng cộng khoảng 1,9%. Vàng thường phát huy vai trò tài sản trú ẩn an toàn trong những giai đoạn bất ổn địa chính trị và kinh tế, cũng như khi môi trường lãi suất ở mức thấp. Tôi vẫn cho rằng chúng ta có khả năng chứng kiến giá vàng tiến tới 5,000 USD ounce trong năm nay, dù trên hành trình đó sẽ xen kẽ những đợt điều chỉnh mạnh. Giá bạc giao ngay giảm 3,6% xuống 89 USD ounce, dù vẫn đang hướng tới mức tăng hơn 12% trong cả tuần, sau khi lập đỉnh lịch sử 93,57 USD ounce trong phiên trước. Về chính sách tiền tệ, dữ liệu từ LSEG cho thấy Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, nhiều khả năng sẽ giữ nguyên lãi suất trong nửa đầu năm 2026. Đợt cắt giảm lãi suất đầu tiên, khoảng 25 điểm cơ bản, được thị trường kỳ vọng sẽ diễn ra vào tháng 6. Bên cạnh đó, thỏa thuận thuế quan mới giữa Mỹ và Đài Loan liên quan đến lĩnh vực bán dẫn cũng là yếu tố có thể gây áp lực lên quan hệ Mỹ-Trung, qua đó tác động gián tiếp đến tâm lý nhà đầu tư vàng trong thời gian tới. Cảm ơn bạn đã xem video. Đừng quên đăng ký kênh để cùng chúng tôi khám phá thêm nhiều nội dung thú vị và hữu ích.